Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan. Khi chúng ta có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị vàng hoặc đã bị thối, thì ngay tại phần cuốn lá này luôn có rất nhiều nấm. Các bạn hãy cần cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và với cách hồi sinh đơn giản này, chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển và được phục hồi rất nhanh. Các bạn hãy bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và đây là chất trồng công nghiệp giữ ẩm rất nhiều. Điều này đã làm cho những chiếc rễ rất dễ bị hư. Và khi có sử dụng lại thì các bạn sẽ phải biết cách. Và nó chính là nguyên nhân làm cho những chiếc rễ này đã bị thối rất nhanh chóng. Các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ hết những rễ hư. Chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ vì trên đây vẫn còn những chiếc rễ đang rất tốt. Những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại để nó giúp cho gốc cây này được hồi sinh. Và ngay tại phần này rất đen. Chính vì điều này đã làm cho phần này bị héo. Nên những phần này các bạn không thể nào phục hồi lại được. Và chúng ta đành phải cắt bỏ. Nó đã làm cho phần cuốn của cành hoa bị hư. Nên các bạn hãy cắt ngang đây. Tuy nó vẫn còn rất tươi, nhưng những phần này đã bị thối. Còn cành hoa này các bạn đừng bỏ đi, vì ngay tại đây vẫn còn có một mầm nhỏ đang xuất hiện. Các bạn giữ lại phần này để giúp cho phần này được phát triển thành những cây hoa lan nhỏ. Khi các bạn thấy những chiếc rễ còn tươi và phần gốc được khỏe như thế này, thì những gốc hoa lan này chúng ta sẽ hồi sinh rất dễ. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Với những gốc hoa lan, khi các bạn làm cách này, nó sẽ giúp cho cây được sạch sẽ. Thì khi chúng ta phục hồi, nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và cách làm này sẽ giúp cho những gốc cây yếu sẽ được hồi sinh rất dễ. Những phần đen này các bạn hãy làm cho sạch.
Các bạn sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Và cách làm này sẽ hỗ trợ rất tốt để những cành hoa như thế này nó sẽ được mọc cây nhỏ rất nhanh. Khi các bạn thấy hoa lan có được những chiếc rễ tươi và khỏe và phần cắt này nó vẫn còn tươi thì những gốc hoa lan như thế này chúng ta sẽ hồi sinh rất nhanh và dễ. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Chúng ta sử dụng bột baking soda. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị và rất an toàn cho hoa lan. Chỉ dùng 1 thìa và nó rất dễ hòa tan vào nước. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này và cành hoa được hồi sinh cây nhỏ rất dễ. Khi làm cách này thì rễ và cành hoa sẽ không bị nấm. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn dùng nó để lau cho những chiếc lá, giúp lá luôn được sạch, cây không bị nấm, không bị côn trùng, và nên áp dụng mỗi tháng 2 lần. Cách làm này sẽ thúc đẩy, giúp cho những chiếc lá được xanh, được khỏe mạnh hơn. Cây rất dễ dàng trao đổi chất. Cũng là một trong những cách để loại bỏ chất xơ trên lá rất hiệu quả. Nó tạo điều kiện giúp cho hoa lan được xanh, khỏe mạnh, rễ phát triển nhanh. Sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển rất khỏe mạnh. Tưới vào đây. Và cũng để như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn lấy ra và hãy đặt những cây hoa lan này ở nơi có ánh sáng. Đến lúc này, gốc cây và cành hoa đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Các bạn sử dụng bột quế. Bôi vào phần này của cành hoa. Khi chúng ta làm cách này sẽ giúp cho phần gốc cây được kháng khuẩn. Những phần cắt của rễ hãy bôi vào. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa.
Hãy dùng những viên sỏi cho vào đáy chậu. Nó giúp cho đáy chậu được thông thoáng, sẽ thoát nước rất tốt. Các bạn sử dụng rêu khô. Và không tưới nước cho cây trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, các bạn sử dụng bột quế. Hãy dùng 1 thìa cho vào 500 ml nước đun sôi. Hãy chờ cho nước này nguội. Sử dụng một ly nhựa có nắp đậy và một miếng mút cắm hoa. Và cách làm này rất hiệu quả để giúp cho hoa lan hồi sinh. Và sau 1 ngày thì phần này đã khô lại. Ghim vào đây. Sử dụng nước lọc. Và cách làm này chỉ cần kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Mút cắm hoa sẽ hút nước lên để giúp cho cành hoa ẩm nhưng không ướt. Để ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Ở những nơi có nhiệt độ ấm áp sẽ giúp cho phần này được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Còn phần này nó đã khô tự nhiên nên sẽ không cần phải làm gì. Đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước.
Các bạn hãy tưới nước này vào đây. Nó sẽ giúp cho chất trồng và rễ của cây được kháng khuẩn thêm một lần nữa. Và cách làm này sẽ giúp cho cây hồi sinh được nhanh hơn. Hãy để trong 20 phút. Dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nước bột quế rất tốt để các bạn giúp cho những cây hoa lan yếu, nó sẽ được hồi sinh, lá sẽ xanh, được khỏe mạnh hơn. Và có thể dùng cách này mỗi tháng 2 lần, giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan. Khi hoa lan bị nấm hoặc bị côn trùng thì cách làm này rất hiệu quả. Nó giúp cho những chiếc lá được sạch, cây sẽ phát triển được khỏe mạnh. Rễ phát triển thêm và được hồi sinh rất tốt khi chúng ta sử dụng cách này. Hãy tưới vào gốc của cây. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh và rất khỏe. Những cây hoa lan sẽ được xanh và tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Dùng nước để tưới phun sương 7 ngày một lần. Để nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô. Đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Khi chúng ta sử dụng những cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất nhanh. Và luôn có những cách làm, nhưng đây là một trong những cách rất dễ. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và được hồi sinh. Cây nhỏ đã được phát triển lên rất tốt và rất khỏe. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để những cây hoa lan này được lớn, nhanh và dễ. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt với cách làm này. Phương pháp rất tuyệt vời. Nó đã tạo điều kiện rất tốt để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Còn với cây hoa lan này, cây nhỏ đã được phát triển. Các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Và bằng những cách làm như thế này, cành hoa sẽ luôn phát triển rất tốt. Cây nhỏ đã được hồi sinh từ phần này. Phần này đã được khô tự nhiên nên không ảnh hưởng gì. Một phương pháp rất tuyệt vời để các bạn giúp cho những cây hoa lan như thế này nó được phát triển nhanh và dễ hơn. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt theo cách này. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục để cây hoa lan này vào đây và sẽ đậy lại. Giai đoạn này các bạn sử dụng bã cà phê. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phục hồi và phát triển rất tốt. Và hãy sử dụng một thìa như thế này. Cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng.
Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho một ít vào bình phun. Và hãy phun đều lên cây như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển nhanh và lớn dễ hơn. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho những cây như thế này phát triển rất tốt. Và hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây yếu và chậm phát triển. Nó giúp cho những chiếc lá được sạch, khỏe mạnh hơn. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững, cho hoa lan phát triển được nhanh và khỏe hơn. Rễ phát triển rất tốt. Khi sử dụng cách làm này, rễ sẽ được hồi sinh rất nhanh và rất dễ. Nó giúp cho hoa lan được khỏe mạnh và phát triển tốt hơn. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển rất xanh và rất tốt. Phương pháp rất hiệu quả để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển được tốt hơn. Và giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng. Nó sẽ giúp cây phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những phụ đề và mình đã có thêm trên kênh. Và luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm phù hợp và dễ nhất. Phương pháp rất hiệu quả và rất an toàn. Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã giúp cho cây nhỏ được mọc lên rất nhanh. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt theo cách làm đơn giản và rất dễ này. Đối với những cây hoa phong lan, khi các bạn sử dụng cách làm này thì thường nó sẽ nhỏ hơn so với những cây hoa lan được trồng từ gốc. Đây là điều rất bình thường. Và chúng ta chăm sóc tốt thì những cây này đều phát triển rất khỏe mạnh. Bây giờ hãy trồng lại cây hoa lan này. Sử dụng vỏ thông. Với cây nhỏ nên sử dụng rêu. Điều này sẽ giúp cho cây được lớn và được khỏe. Các bạn có thể cho thêm một ít rêu vào đây. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều.
để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển được tốt và khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.